Đây là em bàn phím giả cơ không dây ngon nhất ở thời điểm hiện tại và đó là M87 đến từ các pháp sư Trung Hoa với thiết kế công thái học mang lại cảm giác thoải mái khi sử dụng. Với layout 87 phím nhỏ gọn có thể dễ dàng mang đi, dây cáp được làm từ nhựa BBT cao cấp. Còn về kết nối thì em này có 21 kết nối và có thể kết nối đa thiết bị phù hợp mọi nhu cầu sử dụng từ văn phòng đến chơi game và trang bị đến nâng phím dễ dàng tùy chỉnh độ cao thấp. Phím em này có cực kỳ êm mang lại cho bạn không gian yên tĩnh ngay cả khi làm việc đêm hay chơi game cực kỳ phù hợp. Tóm lại, đây là em bàn phím ngon bổ rẻ, anh em nên tham khảo thử nha.